Chào mừng các bạn đến với kênh Sinh Tồn Review. Hôm nay chúng ta sẽ theo chân một chàng trai với hành trình khiến ai cũng phải kinh ngạc. Trong khi nhiều người còn chật vật để tồn tại giữa thiên nhiên hoang dã, anh ấy lại từng bước xây dựng cả một nền văn minh từ hai bàn tay trắng, không máy móc, không điện, cũng chẳng có thiết bị hiện đại. Mọi thứ đều được tạo ra bằng kỹ năng sinh tồn nguyên thủy, từ bùn đất, gỗ rừng và những vật liệu tưởng chừng vô giá trị. Anh ấy đã tạo nên những phát minh khiến người xem không khỏi thán phục. Hãy xem đến cuối video để khám phá toàn bộ quá trình đầy sáng tạo này nhé. Muốn sinh tồn lâu dài giữa khu rừng rộng lớn, điều đầu tiên Abu hướng đến chính là chế tạo công cụ bằng sắt. Để làm được điều đó, anh quyết định tự sản xuất than củi chất lượng cao. Đây là nhiên liệu không thể thiếu trong quá trình luyện kim. Nếu thiếu nguồn nhiệt đủ mạnh, mọi kế hoạch chế tạo sắt đều sẽ thất bại. Trước tiên cần có nhiên liệu chất lượng cao mới có thể luyện sắt. Anh ấy đặt những khúc gỗ lớn ở giữa, những que gỗ nhỏ hơn và lá cây được xếp ở bên ngoài. Bề mặt của đống được phủ bằng đất, để lại một lỗ ở trên cùng và mở 8 lỗ thông khí xung quanh đáy. Sau đó, đốt lửa ở đỉnh đống. Lửa bùng lên như vậy đã tiêu thụ oxy, ngăn chặn việc than gỗ ở trên tiếp tục cháy và tiếp tục khuếch tán nhiều thành phần dễ bay hơi hơn. Khi ngọn lửa đã cháy hoàn toàn, sử dụng bùn để bịt tất cả các lỗ hổng, sau đó để đống đất tự nhiên nguội đi. Toàn bộ quá trình mất khoảng 4 giờ. Các cành cây nhỏ bên ngoài cháy trước, nhằm bảo vệ lớp than gỗ lớn bên trong. Những viên than gỗ này có kết cấu cứng và bóng, chúng phát ra âm thanh trong trẻo. Đây là dấu hiệu của than gỗ chất lượng cao. Chúng có thể cháy đạt đến 1600 độ C. Điều này sẽ thay đổi tính chất của vật liệu, là chìa khóa để nâng cao trình độ kỹ thuật. Ngoài việc dự trữ nhiên liệu, Abu cũng đang tiến hành thử nghiệm dệt. Do mưa kéo dài đã khiến một vài cây đổ. Vừa lúc để lọc vỏ cây, chiết xuất một số sợi vỏ cây, làm nguyên liệu cơ bản cho dệt. Sử dụng công cụ đã làm mũi khoan gỗ trước đó, Abu đã chế tạo một cái con quay, quấn sợi thành một cuộn thô, ở đầu cuộn buộc một cành cây nhỏ, để sợi có thể quấn quanh cây gỗ. Sau đó đóng cành cây xuống đất, buộc thành một khung gỗ, và đã có một mái dệt thô sơ. Sợi chỉ ở vị trí lẻ, buộc vào gỗ và cố định xuống đất. Sợi chỉ ở vị trí chẵn, buộc vào khung có thể di chuyển lên xuống. Khi một bên có thể di chuyển được nâng lên, sẽ xuất hiện một khoảng trống giữa các sợi lẻ và chẵn. Như vậy có thể kéo sợi từ một bên qua, sau đó kéo từ bên kia qua, cuối cùng hoàn thành việc dệt tay. Quấn sợi và dệt rất tốn thời gian. Mỗi ngày chỉ có thể sản xuất 70 cm². Sau này tìm được nguyên liệu tốt hơn, rồi chế tạo một mái dệt có thể di chuyển, không chỉ nâng cao hiệu suất và chất lượng, có thể sử dụng trong nhà vào những ngày mưa. Sự sống nguyên thủy càng không thể thiếu thực phẩm. Abu cũng đã khai phá một mảnh đất trồng rau, chuẩn bị trồng khoai lang và củ mài. Xem xét rằng kangaroo sẽ gặm lá, anh ấy đã xây dựng một khu vực trồng trọt có hàng rào. Do thời tiết hạn hán, việc tưới nước rất khó khăn. Anh ấy đã sử dụng cấu trúc đống đất có lỗ hổng, tạo thành một khu vườn nhỏ gồm 9 đống đất, trồng dây leo vào trong các đống đất và tưới nước vào trung tâm mỗi đống đất để tưới cho dây leo. Để chứa thêm nhiều đống đất, anh ấy đã mở rộng hàng rào thêm 1 mét ở hai bên, để toàn bộ khu vực trồng trọt mở rộng thêm 16 m². Tổng cộng có 16 đống đất. Ngoài tro gỗ ra, anh ấy còn thêm đất phân hủy lá vào các đống đất, để tăng cường độ màu mỡ và giảm thiểu sự mất nước. Tuy nhiên, do ánh sáng mặt trời trong rừng hạn chế, mỗi ngày chỉ có chưa đến 3 giờ ánh sáng mặt trời trực tiếp. Do đó, sản lượng thật đáng thất vọng. Anh ấy đã thu hoạch được vài củ khoai lang, thu hoạch những chồi non xanh có thể ăn được, nấu chín lá bằng nồi đá nóng rồi có thể ăn được. Khoai lang tím có vị ngọt và giàu tinh bột. Tro gỗ sau khi đốt được thu hồi để làm phân bón, nó còn có thể nâng cao năng suất củ, sau này sẽ được cải tiến thêm. Anh ấy tin rằng hoàn toàn có thể đạt được tự cung tự cấp. Để tránh muỗi trong thời tiết ẩm ướt, Abu dự định xây một ngôi nhà trên sườn núi. Tổng cộng mất 1 tuần. Công trình sử dụng thiết kế mái vòm đơn giản, bằng cách đóng 8 cây sậy xuống mặt đất, tạo thành các xương cấu trúc và dùng vòng sậy để cố định cỏ. Loại cỏ được chọn là cỏ Guinea. Loại cỏ này khó thu hoạch trong rừng khô. Anh ấy phải vào sâu trong núi để lấy được. Sử dụng dây leo để kết nối khung và buộc chặt bó cỏ dài. Cấu trúc nhà cỏ đơn giản nhưng có đủ không gian lưu trữ. Hình dáng có khả năng chống gió. Hơn nữa, độ bền của vật liệu đạt tiêu chuẩn. Bề mặt rơm có thể thấy các khe hở, nhưng khi quan sát từ phía dưới, không có dấu hiệu rõ ràng nào. Điều này cho thấy khả năng chống nước của nó rất tốt. Có được than củi chất lượng cao, Abu dự định chế tạo một bộ quạt hình cung. Anh ấy dùng 2 miếng vỏ cây cắt lại, chéo nhau tạo thành một bộ phận lá, dùng đá nhọn để cắt phần đầu của cột gỗ, được gắn vào các lá hình chữ thập, tạo thành một bánh chèo 4 lá đơn giản, để có thể tập trung sức gió. Anh ấy dùng đất sét chưa nung để làm một vỏ quạt. Thiết bị này về bản chất là một cái bình gốm lộn ngược, phía trên có một lỗ để dẫn không khí vào buồng đốt, một lỗ thông gió nhô ra ở bên, và thiết kế riêng một ống dẫn dòng được lắp đặt phía trên miệng phun để dẫn không khí chảy về phía lớp than. Đóng 2 cọc gỗ xuống đất và dùng một thành ngàn có rãnh để cố định nó ở trên cùng của router. Sử dụng sợi vỏ cây để làm dây và buộc đầu dây vào một cây gỗ. Bằng cách kéo và đẩy dây cung, router quay nhanh chóng. Sau đó, anh ấy đã chế tạo một lò đất đơn giản và thu thập quặng sắt màu cam từ dòng suối. Bên trong trộn bột than củi để khử axit thành kim loại, cùng với tro gỗ như một chất trợ dung để giảm nhiệt độ nóng chảy, thì bắt đầu thí nghiệm luyện sắt lần đầu tiên. Mục đích lần này không chỉ đơn thuần là luyện sắt, mà là để chứng minh rằng khi sử dụng thiết bị thổi khí này, nhiệt độ lò có thể đạt đến mức khá cao. Dòng suối trong sạch tự nhiên giữa núi rừng không chỉ có tôm hùm đến nghỉ ngơi, mà còn thu hút cả sự di cư của cá chình. Trước khi bước vào bước luyện sắt tiếp theo, Abu dự định nghỉ một lần, chế tạo một bộ công cụ đánh cá. Anh ấy đã tìm thấy những dây leo hoang dã. Chỉ trong chốc lát, anh ấy đã đan một bộ lồng, sau đó cố định một vài cành cây xuống mặt đất, dùng dây leo quấn quanh và luồn lách. Rất nhanh chóng đã đan được một cái lồng nhỏ, vừa vặn có thể đeo vào đầu của cái lồng lớn, hình thành một bộ thiết bị đánh bắt cá. Hoàn toàn không cần phải đặt mồi câu, chỉ cần thả thiết bị đánh cá xuống nước là có cá ngu ngốc chui vào. Nhưng tất cả những điều này không phải là sở trường của Abu.
bởi vì cá và tôm thực sự quá nhỏ, hoàn toàn không đủ để nhét vào kẽ răng. Abu bắn một phát rồi chuyển sang chỗ khác. Qua những nỗ lực không ngừng, cuối cùng đã bắt được một con cua lớn. Nhìn con cua giả chết, Abu vẫn không nỡ ăn, thả nó về với thiên nhiên. Anh ấy thậm chí còn đặt cái lồng cá ở một nơi kín đáo hơn. Nhưng với mùa mưa, nước sông dâng cao, thằng ngốc này cuối cùng không thể ăn được cá lớn. Tất cả chỉ là một đoạn nhạc đệm. Mục đích chính của Abu vẫn là luyện sắt. Hôm nay anh ấy sẽ sử dụng một cách đặc biệt hơn, hoàn hảo kết hợp nghệ thuật với luyện sắt. Chỉ thấy anh ta nướng đầu que gỗ rồi mài nhọn lại, đã làm 3 cây gậy lửa. Giai đoạn đầu đã chế tạo ra con dao sắc nhỏ này, bây giờ cuối cùng cũng có thể sử dụng. Anh ta khoan lỗ ở giữa cây gậy, sau đó cho cây gậy nhỏ vừa khít vào, tạo thành một bộ trục có thể xoay. Anh ta tìm thấy vỏ cây có tiềm năng, ngâm chúng để loại bỏ chất keo. Sau khi làm mềm, có thể dễ dàng lấy sợi ra. Đừng nhìn thằng ngốc này to lớn, nhưng đôi tay lại khéo léo hơn cả phụ nữ. Sau một hồi đan lát qua mắt, đã có được vài sợi dây bền bỉ. Anh ta chia cây gậy thành 2 phần, sau đó buộc 2 đầu bằng dây, kẹp phần giữa vào trục xoay, tạo thành một bộ thiết bị xoay hình chữ thập. Và ở đầu trục xoay còn sáng tạo hơn, nó áp dụng nguyên lý của đàn nhị Trung Quốc, dùng dây và gậy tạo thành cần và dây đàn. Dưới sự thổi kéo và đàn hát như vậy, kích quạt bên kia của hình chữ thập xoay. Anh ta cắt tỉa và gập lá cây, bị kẹt trên thập giá chính là một bộ cánh quạt. Đưa toàn bộ thiết bị vào trong quạt gió, chúng ta bây giờ đã rất rõ ràng, anh ấy đã chế tạo một bộ quạt gió kiểu đàn nhị. Mỗi lần kéo cần, cánh quạt vẫn sẽ tiếp tục quay nhờ vào quán tính. Abu có thể tiết kiệm một chút sức lực. Có một thiết bị tiết kiệm sức lực và mạnh mẽ, Abu bắt đầu kế hoạch tiếp theo. Anh ấy đang khuấy bùn nước trong cái hố cao. Nước bùn nổi trên bề mặt như vậy, sẽ tự nhiên chảy xuống cái hố bên dưới. Đất được lọc như vậy sẽ mịn màng hơn. Nhào nặng đất sét mịn thành hình bánh, dùng compa tự chế để vẽ đường phụ, dán một bộ gạch đất dọc theo đường. Như vậy sẽ tạo thành một thiết bị hình ốc sên. Ở phía trước gắn một ống gió bằng đất, chính là phần thân của quạt gió hình vỏ ốc. Mặt còn lại sử dụng cùng một chất liệu. Như vậy làm theo kiểu mẫu, dựa theo lỗ tròn ở giữa, khoan một lỗ tròn. Sau đó tập trung vào việc sấy tay. Đó chính là một bộ quạt gió mới hoàn toàn. Có thiết bị nâng cấp, còn cần có đủ nhiên liệu và nguyên liệu. Abu đã dự trữ một lượng lớn than củi, sau đó thu thập một số lượng lớn nước bùn vi khuẩn sắt. Sau khi lắng, phơi khô và nghiền nát, trong nhà sử dụng gỗ để thực hiện vòng nung đầu tiên, trộn lẫn với những trò than này. Tại miệng ống gió của quạt gió, Abu xây dựng một lò gạch nhỏ. Đầu tiên cho vào một lượng lớn than củi, sau đó thêm hỗn hợp trò than và vi khuẩn sắt. Qua quá trình nung với lửa mạnh từ quạt gió, một vài khối đen đúa vừa mới ra lò, những viên sắt bên trong rõ ràng có thể thấy. Anh ta tiếp tục đập nát những khối đen đúa, thu thập được những viên sắt lớn. Phần còn lại của xỉ lò sẽ được xử lý bằng cách đãi vàng, có thể đãi được những viên sắt nhỏ hơn. Dù sao thì việc có được mỗi viên bi sắt cũng không dễ dàng. Abu tiếp theo phải từng bước tiến lên. Anh ấy không hài lòng với máy thổi đơn dây, bắt đầu sử dụng kiểu kéo đẩy đôi dây, thậm chí còn áp dụng kiểu đạp chân thoải mái, còn có kiểu nhào lộn dệt vải và kéo sợi. Những người bạn thông minh có thể thảo luận một chút, xem cái nào tiết kiệm sức lực hơn và thú vị hơn. Vậy những viên bi sắt đã tinh chế ở giai đoạn trước thì sao? Abu còn một quy trình quan trọng. Anh ấy đã nặn một ống gió bằng tay và nặn đầu ống thành phẳng, đã bố trí một lò đất trong nhà, sau đó dùng đất sét nặn ra một khuôn, bên trong được lấp đầy bằng những viên bi sắt, đặt vào lò đất và thêm than củi để nung. Đợi đến khi đạt được nhiệt độ nhất định, anh ấy lấy miếng sắt nhỏ ra khỏi khuôn. Bây giờ chúng ta xem miếng sắt nhỏ này, vẫn còn khá thô. Anh ấy tiếp tục làm nóng miếng sắt, như vậy lặp đi lặp lại quá trình nung lần 2, có thể trong điều kiện giàu oxy, tiến hành oxy hóa nó thêm nữa thành sắt 3 axit ổn định và loại bỏ các tạp chất bay hơi, cải thiện hiệu suất nung kết, nâng cao độ tinh khiết và chất lượng của sắt. Tiếp theo sẽ có thể thành công lớn muộn màng. Làm thế nào trong thời tiết ẩm ướt, cung cấp một nơi trú ẩn chống cháy và mưa. Abu chuẩn bị giải quyết vấn đề lớn này. Anh ta đóng 6 cột xuống đất sâu nửa mét. Đầu tiên sử dụng đục đá để khoét rãnh trên thành ngang, sau đó dùng than nóng và ống thổi, tiếp tục mở rộng những rãnh này, tương đương với cấu trúc mỏng gỗ nguyên thủy. Sau khi lắp đặt thân dầm vào vị trí, sau đó dùng tre để cố định dầm ngang. Tiếp theo anh ta sẽ xây dựng một lò nung, để thuận tiện cho việc vận chuyển đất sét trong suối. Abu đã chế tạo một cái rổ vận chuyển, như vậy hiệu suất đã được nâng cao rất nhiều. Anh ta đã đào một rãnh chuyên dụng cho buồng đốt của lò nung và dùng gậy gỗ để xây dựng cấu trúc hình vòm làm hỗ trợ, tạo ra một mái vòm bằng đất sét ở phía trên, khoét lỗ ở phía trên mái vòm để cho ngọn lửa có thể xuyên qua. Toàn bộ lò nung có hình dạng khối lập phương, phần trên cùng có cấu trúc hình vòm, tất cả được xây dựng bằng đất sét thu thập tại chỗ. Trong buồng đốt đã lắp đặt các thanh lưới, bằng cách cho không khí lưu thông từ dưới gỗ, thay vì lưu thông từ trên xuống để nâng cao hiệu suất đốt. Tiếp theo là làm ngói cho ngôi nhà, nghiền nát các mảnh gốm cũ rồi trộn với đất sét, có thể ngăn chặn đất sét nứt. Dùng một cây sậy đã chẻ làm khung hình thang, tạo ra một bộ khuôn ngói, rắc trò gỗ để ngăn đất sét dính. Sau khi nén đất sét vào khuôn, trượt những viên ngói ẩm ướt lên một tấm ván cong, hình thành cấu trúc cong của ngói hình thùng. Sau đó di chuyển ngói đến nơi bằng phẳng, gỡ bỏ tấm ván để ngói nằm phẳng và phơi khô. Do các viên ngói có thiết kế hình cong, không khí có thể lưu thông từ phía dưới giúp chúng khô, nhưng do ảnh hưởng của mưa liên tục, anh ấy buộc phải đặt chúng bên cạnh lò để làm khô cưỡng bức. Một lần nung có thể cho vào 30 viên ngói cùng lúc, tổng cộng cần nung 150 viên, mỗi lần nung mất khoảng 4 giờ. Đặt các viên ngói với mặt lõm hướng lên, tạo thành các kênh dẫn nước qua độ dốc mái thấp hơn. Trọng lượng và lực ma sát của các viên ngói cùng với tác động của cấu trúc liên kết có thể đảm bảo các viên ngói được cố định, không cần sử dụng thêm khóa hoặc đinh kim. Tại đỉnh mái, sử dụng các viên ngói giống nhau để chúng khớp với nhau nhằm ngăn nước mưa thấm vào. Abu dự định tối ưu hóa nhà ở, tạo ra một bộ nhà đa chức năng. Anh ấy đóng 2 cọc gỗ cao 1 mét ở vị trí高处打入2根高2米的木桩，và dùng dây leo hình đuôi cá, lá cọ có gai,
cùng với các loại cây giống như dây leo làm vật liệu buộc, đã cố định các xà gỗ nghiêng trên cọc gỗ. Để loại bỏ những chiếc gai hình kim trên cây, cần phải hái cả lá và mẹ lá. Thu thập bó cỏ dài từ sườn đồi, bắt đầu buộc từ dưới lên đến đỉnh khung nhà, để nước mưa có thể chảy xuống một cách tự nhiên. Trên khung ở hai đầu của mái che, buộc các xà ngang để hỗ trợ cấu trúc giường. Các xà ngang này cách mặt đất cao 1 mét. Khung giường chính được tạo thành từ 4 cây gậy buộc lại với nhau, tạo thành một cấu trúc hình chữ nhật. Sau đó, quấn các thanh lao dọc theo khung, tạo thành lớp đan ngang. Tiếp tục đan thêm nhiều thanh lao giữa các lớp này, tạo thành cấu trúc giống như lưới lò xo của giường. Trước đây, đệm được dệt từ vỏ cây được sử dụng làm giường. Cấu trúc này được lắp đặt nhanh chóng và dễ dàng. Phía dưới có thể dùng để lưu trữ củi và công cụ, có thể hiệu quả ngăn chặn sự quấy rối của sinh vật trên mặt đất vào ban đêm. Để sản xuất nhiều gạch đất chất lượng cao hơn, Amber đã vận chuyển 25 thùng đất, thêm nước theo tỷ lệ nhất định và khuấy đều. Sau khi tháo khuôn gạch, đã có một mẻ gạch tiêu chuẩn. Sau đó, từng mẻ sẽ được phơi khô và nung. Ai ngờ trong quá trình nung gạch, mưa nhiệt đới đến bất ngờ và kéo dài liên tục nhiều ngày. Ngôi nhà tranh được xây dựng cách đây 1 năm, bị hư hỏng do sâu bướm và nấm mốc xâm nhập, gây ăn mòn các dây buộc mái nhà. Toàn bộ mái nhà đã sập xuống. Ngược lại, do sử dụng vật liệu xây dựng bền vững, ngôi nhà gạch gỗ vữa xi măng vẫn đứng vững sau 2 năm. Amber nhanh chóng xây dựng ngôi nhà tranh thứ hai để tiếp tục quá trình sản xuất gạch, nhưng do thời tiết, ngôi nhà tranh đã mục nát chỉ sau chưa đầy 1 tháng. Hàng trăm viên gạch đã hoàn toàn vỡ vụn. Môi trường mưa bão khắc nghiệt buộc phải khiến Amber suy nghĩ lại. Muốn sản xuất gạch và làm gốm một cách suôn sẻ, cần phải xây dựng một xưởng làm từ vật liệu bền vững. Vậy thì vấn đề hiện tại đã xuất hiện. Muốn xây dựng một ngôi nhà như vậy, cần phải sản xuất nhiều vật liệu xây dựng chắc chắn hơn. Vì vậy, Amber bắt đầu thực hiện thí nghiệm. Đầu tiên khoan gỗ để lấy lửa, dùng củi để đốt ra một ít tro than, trộn tro than với nước và nặn thành viên than. Một phần để sang một bên phơi khô, phần còn lại cho vào lửa để nung, cho đến khi mỗi viên đều đỏ rực, lấy ra và nghiền nát. Sau đó thêm nước và nặn thành các hình dạng khác nhau. Anh ấy lại lấy một ít đất sét, theo các tỷ lệ khác nhau, trộn với tro than đã nung, tỷ lệ 11, 12, 13, hình thành các hình dạng khác nhau với kích thước không đồng đều. Sau khi để chúng đông cứng 1 tuần, đặt chúng vào nước để kiểm tra độ hòa tan. Ngoài việc mẫu tro lạnh chưa qua nung bị hòa tan, các mẫu khác đều đã vượt qua bài kiểm tra nước. Điều này cho thấy việc nung lại tro than ở nhiệt độ cao có thể tạo ra vật liệu chống nước, nhưng có cách nào đơn giản hơn không, mà không cần phải dùng quạt thổi để nung không? Amber dự định sử dụng thông gió tự nhiên. Anh ấy nhanh chóng nặn một cái lò bằng đất sét, sau đó anh ấy trộn tro than thành một hình trụ, đường kính không vượt quá 1/2 của lò, đặt chúng trực tiếp vào lò và nâng cao lò thêm nữa. Xung quanh được bịt kín bằng bùn để đảm bảo nhiệt độ cao trong lò và đặt củi lên trên để giảm lượng khói. Như vậy, sản phẩm sau khi nung, anh ấy lấy một nửa trộn với cát, sau đó nặn ra các hình dạng khác nhau. Sau 2 ngày đông cứng, tất cả các mẫu đều có thể vượt qua bài kiểm tra hòa tan, chỉ có cát không chắc chắn bằng đất sét. Amber chợt nghĩ đến một vấn đề, tại sao không thể sử dụng tro sau khi đốt ở nhiệt độ cao ngay lập tức? Chúng chỉ cần cháy trên lò than đã đủ nóng, do đó không cần nung thêm. Trộn tro với đất sét theo nguyên trạng, chỉ cần để 6 giờ là có thể đông cứng. Nó đã vượt qua bài kiểm tra nước mà không bị hòa tan. Điều này cho thấy thời gian đông cứng rất nhanh. Những thí nghiệm này cho thấy, việc mở rộng và đơn giản hóa sản xuất xi măng tro là khả thi. Sau này không cần tạo hình gạch nữa, cũng không cần phải thêm nhiên liệu vào lò trong nhiều giờ nữa, nhưng vẫn cần than củi cần thiết. Để làm điều đó, Amber lại tiến hành thí nghiệm, muốn tìm cách nhanh hơn để sản xuất than củi. Anh ấy cho gỗ vào trong một cái bình gốm, đặt ngược lại vào trong lò, xung quanh được bao bọc bằng gạch, trong lớp giữa dùng gỗ để đốt. Như vậy, nhiệt được truyền từ lớp bên ngoài, giống như một thiết bị chưng cất, nhiệt được áp dụng gián tiếp lên gỗ, để nó hoàn toàn cách ly với oxy. Hầu hết các loại gỗ đã thành công chuyển hóa thành than gỗ trong một phạm vi nhỏ. Phương pháp này tuy lý thuyết là hợp lý, nhưng trong quá trình nung, đồ gốm dễ bị nứt, do đó cần phải chế tạo những vật chứa khó bị nứt hơn. Amber khuấy nước bùn trong cái hố cao, nước bùn ở bề mặt được lọc tự nhiên, những phần mịn hơn sẽ chảy xuống hố bên dưới, như vậy có thể thu được đất sét tinh tế hơn. Sau đó trộn với đất sét trước đó, giống như nhào bột, dùng compa hoang dã để vẽ hình tròn, tạo ra một cái bình gốm cao và lớn hơn. Và anh ta làm nắp theo cùng một đường kính để phù hợp với cái bình gốm. Như vậy, cái bình gốm lớn được nung ra, bên trong lại được lấp đầy bằng củi, đậy nắp lại cho kín bằng cách đun nóng gián tiếp. Cuối cùng, mở nắp toàn bộ cái bình gốm, có thể thu được nhiều than gỗ chất lượng cao hơn. Thông qua việc thử nghiệm và tổng kết liên tục, kỹ thuật nguyên thủy của Amber đã được cải tiến. Tinh thần đổi mới kiên trì này cũng là động lực không ngừng cho sự tiến bộ của nhân loại. Hôm nay, quê hương của Amber đã có một vị khách không mời. Anh ấy đã hòa hợp với nó như thế nào? Cộng với những ngôi nhà tranh Gwynedd đã xây trước đó, Amber đã sở hữu 5 bất động sản. Tuy nhiên, ngôi nhà này cách đây 2 năm, vì đã bỏ qua việc sửa chữa mái nhà, giờ đây đã xuống cấp trầm trọng. Cánh đồng khoai lang phía sau cũng đã bị một cái cây đè bẹp. Vì vậy, anh đã phá dỡ 2 công trình này, chuẩn bị hợp nhất thành một vườn rau lớn. Cái cây lớn đã đổ này, anh đã nhóm lửa dưới cây và đốt nó thành 2 nửa, đã tiết kiệm được sự phiền phức khi chặt bằng đá. Sau đó, anh sử dụng những khúc gỗ nhỏ làm đòn bẩy để di chuyển cây ra khỏi vườn rau, nhằm tạo không gian cho công việc làm vườn tiếp theo. Sau đó, anh áp dụng phương pháp đan lỏng, dùng dây leo để tạo ra một hàng rào đơn giản để ngăn chặn động vật lớn vào gây hại. Để thu hoạch hạt giống khoai môn và sắn, Amber đi xuôi dòng sông đến một ngôi nhà đá cũ được xây dựng cách đây hơn 10 năm. Ngôi nhà này có mái vòm hình chóp xếp chồng, nhọn. Mặc dù bị một cái cây đè bẹp, nhưng bức tường dày vẫn đứng vững cho đến nay. Khoai môn và sắn từng mọc hoang ở đây. Đây cũng là một trong những lý do anh xây dựng ngôi nhà đá ở đây. Nguyên liệu cần thiết để trồng khoai môn là củ mọc trên dây leo, còn để trồng sắn, cần sử dụng đoạn thân dài khoảng 25 cm. Ai ngờ khi trở về vườn,
Một con gà rừng đang đào bới trong đống đất. Gà rừng thuộc cùng họ với gà. Anh dự định tìm cơ hội để thuần hóa một phần con gà rừng. Abu đã trồng sắn và khoai môn. Sau đó, một cơn bão đã mang đến mưa, tưới mát toàn bộ vườn rau. Chưa đầy một tuần, cây trồng bắt đầu nảy mầm và phát triển. Đừng nhìn vào việc Abu luôn làm những điều giống nhau. Thực ra mỗi lần đều có sự khác biệt. Để bảo vệ nguồn tài nguyên đất sét bên suối, anh ấy lại tiến hành một thí nghiệm, chuẩn bị sử dụng đất kiến thay thế cho đất sét để làm gốm. Dùng một ngón tay tạo ra một lưới, đổ khối tổ mối vào hố, nghiền nát rồi thêm nước và lá cọ. Như vậy có thể ngăn chặn đất sét nứt và tăng cường hiệu ứng cách nhiệt. Sau đó, anh ấy đào một rãnh, làm phòng đốt của lò nung và xây tường đất sét ở đầu rãnh. Lưới lò được lắp đặt ở trên cùng của buồng lửa. Các bức tường xung quanh buồng lò được xây dựng xung quanh lưới lò. Các thanh lưới lò rất quan trọng đối với buồng lửa. Chúng có thể nâng gỗ lên khỏi mặt đất để không khí có thể đi qua lớp nhiên liệu, từ đó đạt được sự cháy hiệu quả hơn. Anh ấy đã chọn một số đất mối làm nguyên liệu cho đất sét, đồng thời nghiền nát các lò cũ, trộn với đất sét mối để tạo thành một loại chất chống nứt. Chất liệu này có thể hiệu quả ngăn ngừa nứt khi gốm sứ khô và giảm thiểu rủi ro hư hỏng trong quá trình nung. Abu đã nắm bắt được nhiều loại gốm đất mối, xếp chúng vào lò để nung. Ban đầu nghe thấy vài tiếng nổ trong lò, có lẽ đã có gốm bị hư hỏng. Abu nhanh chóng phát hiện ra nguyên nhân vấn đề. Nếu cho quá nhiều gỗ vào lò, sẽ cản trở sự lưu thông không khí, dẫn đến hiệu suất cháy giảm. Vì vậy, anh ấy không thêm gỗ nữa, để một phần gỗ tự nhiên cháy hết, để tăng không gian thông gió. Giữ nhiệt độ lò ở trạng thái thấp này trong nửa giờ. Toàn bộ quá trình nung kéo dài 3 giờ. Khi hoàn thành, phát hiện một viên gạch bị nứt, bề mặt của bình cũng xuất hiện hiện tượng bong tróc. Điều này có thể do bên trong vẫn còn độ ẩm, nhưng dùng nó để tưới ruộng sắn thì không vấn đề gì. Gạch vụn được nghiền nát rồi trộn với đất sét mới. Nó có thể được sử dụng như một chất tăng cường độ bền cho sản phẩm gốm sứ. Sản phẩm hoàn chỉnh được lưu trữ trong nhà ngó trước, như một công cụ dự phòng trong kho. Sự phát triển trong môi trường nguyên thủy cần phải liên tục khám phá và thử nghiệm. Tiếp theo, Abu lại có một ý tưởng mới. Anh phát hiện ra một dòng chảy ngầm ở đây, dự định tận dụng sức nước tự nhiên, làm một bộ búa chạy bằng nước. Búa được làm từ một cây gỗ bị đổ. Tại vị trí cần cắt, Abu sử dụng phương pháp carbon hóa. Sử dụng ống thổi bằng gỗ để thổi liên tục, cho đến khi gỗ trong rãnh hoàn toàn cháy. Sau đó dùng đất sét để bịt kín thành rãnh, ngăn chặn các thành bên bằng gỗ bị thiêu rụi. Sau khi khoét ra rãnh, anh tiếp tục sử dụng than nóng và ống thổi. Ở giữa thân gỗ có một lỗ khoan. Ngoài ra, ở đầu cuối cũng khoan một lỗ tương tự, để lắp đặt đầu búa bằng gỗ. Anh ấy dùng dây lòa để buộc một bộ chân máy, được thiết lập ở đầu dưới của dòng suối. Thân búa được lắp đặt trên trục, đặt bể chứa nước ở phía dưới nguồn nước, để thu thập nước suối. Và như vậy, phần đầu của hành trình sinh tồn đến đây cũng xin được khép lại. Chỉ với đôi bàn tay trắng, Abu đã lần lượt tạo ra than củi chất lượng cao, chế tạo khung dệt nguyên thủy, xây dựng khu vườn tự cung tự cấp và bắt đầu dựng lên ngôi nhà đầu tiên giữa rừng sâu. Nhưng đó mới chỉ là bước khởi đầu. Ở phần tiếp theo, Abu sẽ chính thức sử dụng những vật liệu vừa tạo ra để chế tạo các công cụ quan trọng hơn, từng bước bước vào thời đại đồ sắt, mở ra những phát minh còn ấn tượng hơn rất nhiều. Nếu các bạn thấy hành trình này thú vị, đừng quên để lại cho mình một lượt like, đăng ký kênh Sinh Tồn Review và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong phần 2 của hành trình sinh tồn đầy hấp dẫn này.